sinh máy giặt. Những dụng cụ cần chuẩn bị: 1. Búa T hoặc 2 là trục để tháo khẩu, 3 là tay vít, và thứ tư là khẩu chuyên dụng và 2 con vít để nhấc lồng máy giặt. Bước đầu tiên, chúng ta sẽ tháo mâm lồng máy giặt trước. Sau đó dùng 2 con vít bắt vào hai bên lồng máy giặt để chúng ta rút lên cho dễ. Đây, vậy chúng ta đã xong khâu tháo mâm máy giặt. Tiếp theo tháo nắp máy giặt, tháo lồng. Đặt ốc vào trục lồng, đặt cân tay, sau đó đóng ngược theo chiều kim đồng hồ. Đây là một chiếc lồng máy giặt, nó cũng không bị bẩn lắm. Nhiều chiếc máy nào có thể vận hành đây là bám đen xì luôn, và khi giặt nó có thể sẽ ve bẩn ra quần áo của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ dùng máy vệ sinh để rửa lồng. Rất là cao thì sẽ rất là sạch. Nếu chúng ta không có máy vệ sinh, có thể dùng bàn chải để đánh trực tiếp.
nước đi. Xả bằng tay. Đối với máy giặt chúng ta có thể bấm vắt để cho nước có xả hết, sau đó chúng ta lắp lại như bình thường. Lồng giặt đã được vệ sinh xong, chúng ta lắp vào. Từng bước như lúc chúng ta tháo ra. Chú ý đặt vào đúng lỗ 4 lỗ cạnh. Vào cạnh một cái là có thể tự động xuống luôn. Nắp ốc giữ lồng. Nắp không vặn theo chiều kim đồng hồ. Chắc tay thì thôi. Lắp mâm máy giặt. Đưa đúng vào cạnh mâm xuống. Đấy, lắp. Lắp đúng vào cựa của máy giặt, sau đó kéo ngược lại về phía sau là sẽ vào cựa. Rồi chúng ta bắt vít. Và còn một bước về vệ sinh máy giặt nữa là chúng ta sẽ tăng dây cô loa. Đồ cần chuẩn bị là một cái T13. Gả máy ra.
thấy dây rất là trùng. Đấy. Đầu tiên chúng ta lấy ốc động cơ. Lấy ốc động cơ. Đẩy dịch động cơ sao gọi trục lồng. Sau đó thử dung sai khoảng 1 cm. Rồi siết động cơ. Các bạn chú ý làm nhẹ nhàng vì cấu tạo gầm động cơ là gồm rất nhiều mảnh tôn mỏng, có thể làm đứt tay. Dung sai 1 cm. Như này là động cơ chạy tốt nhất. Căng quá thì sẽ lặng động cơ và giảm tốc độ của lúc vắt đi. Đấy. Và lỏng quá thì sẽ làm trượt pulley. Như vậy chúng ta hoàn thành xong phần vệ sinh bảo dưỡng máy lạnh. Chúng ta tìm thấy các